Và cái máy này ông anh mình đem từ Sài Gòn về cho mình, và trước đó là có đem vào trong hãng và hãng báo là sửa chữa đâu 2 triệu mấy gì đó, và thay thế cái men thì cũng mấy triệu gì đó, nên ấy có điện cho mình hỏi thăm nó mình có khắc phục được không, nên đem máy về cho mình kiểm tra. Bây giờ mình đã nhận cái máy của ông anh của mình, và bây giờ mình sẽ tiến hành mình khắc phục cho anh ấy ha, thử coi mình có khắc phục được không. Cái máy này cũng qua hãng rồi. Xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhan Phép. Đó giờ mình thường gặp là dòng laptop Dell không có âm thanh. Hôm nay mình gặp thêm một cái laptop là Asus nữa cả nhà ơi. Cái mã máy để mình xem. Đây là laptop Asus 3402Z và tình trạng là không có âm thanh. Bây giờ sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa máy này nhé các bạn. Mình thấy cái màn hình có dòng chữ này là mình hơi bị ngán nha cả nhà. Máy tình trạng là driver âm thanh có nè, nhận nè. Lo mình chỉnh lên xuống bình thường ha. Ở đây không phát ra lo. Đây mình chỉnh ra hết rồi nè. Và mình sẽ kiểm tra thiết bị phần cứng. Đây driver âm thanh đã có nhận đây. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành khắc phục máy này nha các bạn. Mình sẽ bắt đầu mình tiến hành mình tháo máy ra nha. Vị trí này có một con ốc nè, sẽ mở con tem này lên. Xem dưới đế cao su này có ốc không. Đây, có một con ốc. Và bên đây cũng thế. Sẽ mở ốc ra. Và ốc phía dưới đây thì sử dụng là ốc lục giác. Đây dít là lục giác của mình mở ra ha. Đây là ốc inox nè, giống như của MacBook à. Nên 500 nó không có hết được. Sau khi vặn ốc xong mình sẽ mở cái mặt đề lên. Nhôm phải kỹ mới được. Để có một vết chày là xấu máy lắm. Trước tiên mình sẽ cách ly cục pin, tháo cái jack pin ra. Và cái máy này ông anh mình đem từ Sài Gòn về cho mình, và trước đó là có đem vào trong hãng và hãng báo là sửa chữa đâu 2 triệu mấy gì đó, và thay thế cái men thì cũng mấy triệu gì đó, nên ấy có điện cho mình hỏi thăm nó mình có khắc phục được không, nên đem máy về cho mình kiểm tra. Rồi bây giờ mình đã nhận cái máy của ông anh của mình, và bây giờ mình sẽ tiến hành mình khắc phục cho anh ấy ha, thử coi mình có khắc phục được không. Cái máy này cũng qua hãng rồi. Mình sẽ tìm con BIOS. Đây là con 2 BIOS của cổng Type-C. Con BIOS của mainboard không biết có nằm bên mặt bên đây hay không. Cái này là cuộn dây nguồn quay co, và dưới cái tản nhiệt này không biết có hay không. Giờ mình sẽ tháo cái tản nhiệt này thử xem. Nhấn nhẹ tản nhiệt lên. Đây ổ M2 mình sẽ tháo ra luôn. Dưới mặt wifi, card wifi này chắc mình nghĩ cũng không có đâu. Đây nằm mặt phía sau lưng của cái mainboard này rồi. Rồi, không có. Bắt buộc mình phải tháo nguyên mainboard này ra rồi. Tháo nguyên cái mainboard thì mình phải bắt buộc mình tháo cục pin thôi. Đây màn hình OLED thì mình kỹ nha cả nhà. Mình sẽ bật lên. Vặn toàn bộ những con ốc của cái cục pin ra. Và mình sẽ tháo toàn bộ cáp ha. Cáp bàn phím, cáp chuột, cáp led phím, dắt lo tháo ra luôn. Còn cáp ngay vị trí này mình tháo ra luôn. Cáp tín hiệu màn hình mình tháo ra luôn. Đây có một cái lẫy nè, mình mở lẫy và kéo cáp ra. Ở đây có một cổng cáp là bên bo phụ, bo USB nè, tháo ra luôn.
Sau đó mình sẽ vặn những con ốc men. Muốn tháo lấy men ra thì mình sẽ vặn 3 con ốc của cái bát bản lề luôn, mình mới lấy được cái main board ra. Mình đã lấy được cái main board ra nha cả nhà. Này, con rơ BIOS của main board đây nằm vị trí bên đây. Main này có một cũng tí bụi thôi, giờ mình sẽ vệ sinh ha. Bây giờ mình sẽ đọc file BIOS trên main board này ra, thì mình sẽ lấy cái máy chép gom của mình ra đây là để chép BIOS của mình. Sau đó mình sẽ mở phần mềm lên, kết nối đế BIOS vào BIOS. Trên phần mềm mình sẽ chọn BIOS ha, LAT25 Red ID. Đã nhận dạng được con BIOS trên mainboard nè. Giờ mình sẽ red, mình sẽ lưu lại. Quá trình đọc đó xong, bây giờ mình chọn Save ha, để mình lưu cái file BIOS này lại, và mình tạo cái thư mục đây asset UX3402Z. Mình sẽ lưu vào thư mục này. File BIOS này có dung lượng là 32 MB. Đây asset Zenbook 14 UX3402. Sau đó mình sẽ chọn vào Driver and Tool và mục BIOS and Firmware. Và cái máy này date là hồi tháng 10 năm 2022. Đây dung lượng là 8 MB. Mình sẽ kiếm phiên bản khác có cao hơn không. Đây phiên bản này là 12 MB đây. Bản 2025. Mình sẽ dùng thử bản này ha. Show on thử rồi, 2023. 2022 đây 14 MB. Rồi mình sẽ lấy cái phiên bản này. 2022 vào tháng 11 nè. Sẽ copy đường dẫn này luôn. Sau đó mình save. 2022. Rồi đây mình sẽ giải nén ra thử xem có được file BIOS không. Cái file này được là 38 MB. Khả năng là chắc được cái file này cả nhà ơi. Rồi mình lên cái phần mềm trên này, file.ket nè. Rồi giờ mình chọn Shell BIOS, sẽ chọn vào cái đường lưu của mình ha. Đây, mình sẽ lưu vào đây Shell 2022. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái BIOS gốc nè, mình đã sao chép nè. Mình đưa vào phần mềm để mình coi cái phiên bản của nó, phiên bản Mi là bao nhiêu. Đây phiên bản Mi đó là 16.1.25 và mình đưa vào phần mềm xem coi có chính xác luôn không. Mười sáu chấm 1.25 1865 vào phần mềm bên đây. Đó, đều đúng kết quả hết nha cả nhà. Sẽ đưa phần mềm vào ha. Rồi bây giờ mình sẽ save cái cấu trúc này lại. Save sẽ mở lên đây cái phiên bản BIOS để mình đọc đây, để em kiếm cái file BIOS coi. Đây file BIOS đây, mình sẽ đưa cái file BIOS này vào bên đây, để đưa cái file BIOS mình giải nén ra nè. Em lấy cái file này luôn. Đây, file BIOS gốc. Đây cái mã đuôi nó là mã này, sẽ copy cái mã C vào đây, mình sẽ tìm kiếm cái mã này xem có không. Ok có đây, mình tìm tiếp. Tới đây là kết thúc rồi nè. Rồi mình sẽ chọn từ cái cuối của đoạn mã này 0100, mình sẽ chọn tới cuối cùng luôn và mình xóa đi. Bây giờ mình sẽ kiếm cái khúc đầu trên của file BIOS, copy full đoạn mã này xem qua đây tìm thấy không. Chọn từ ngay dòng này và tới dòng trên cùng, sẽ delete, xóa đi.
Đó. Đây, trùng lập ha cả nhà. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu cái file save file này lại, chọn save E. Vào cái thư mục của mình mới giải nén nè, đây mình sẽ ghi name BIOS new.bin. Giờ mình sẽ đưa cái file BIOS gốc lại vào, cái file nãy mình đọc từ trên máy ra đó, mình sẽ đưa vào. Mình sẽ copy từ cái đoạn đầu nè của file BIOS new, copy vào bên BIOS gốc mình tìm kiếm. Đây, bắt đầu từ động mã này, chọn Ctrl A, Ctrl C và bên đây mình sẽ paste vào. Đó, mình sẽ tắt file đi và mình sẽ save lại cái file này và mình đặt tên lại build new.bin. Sẽ mở cái thư mục này. Sau khi BIOS đây mình đã build new xong, giờ mình sẽ mở cái phần mềm lên, mình sẽ liami BIOS này, đưa BIOS vào phần mềm. Đây là phiên bản 16.1.25.1865. Rồi mình chọn ha. Đầu mình sẽ liami Z. Ok. Đã báo config đã thành công nha cả nhà. Đây mình sẽ kiểm tra file. Đây là file BIOS là mình đã mi nè, build new mi. Bây giờ mình sẽ đưa lại một lần nữa xem nó báo như thế nào. Đây, báo config nha cả nhà. Config giờ đã cài đặt thành công rồi. Vậy là bây giờ mình sẽ nạp vào trong mainboard, kết nối BIOS, mở lại phần mềm chép BIOS, chọn Red ID. Bây giờ mình sẽ chọn file ha. Đây là file của mình mi, chọn ghi. Quá trình ghi đã hoàn thành. Đưa cái mainboard vào máy xem chờ kết quả như thế nào. Sẽ gắn tạm vào luôn nha cả nhà. Để mainboard vào đúng vị trí. Cái cáp này em sẽ lấy lên. Sau đó em sẽ vặn ốc để cố định cái main lại. Sẽ gắn cái jack cáp màn hình vào để thật sát, rồi mình sẽ gài ngàm lại. Sẽ gắn lại cáp này trước, khóa ngàm lại. Cáp này là cáp camera, sẵn em sẽ gắn lại luôn. Xong khóa ngàm lại, gắn cái tản nhiệt vào. Này phải bắt buộc gắn rồi. Vặn ốc cái tản nhiệt lại. Em sẽ tiến hành kích nguồn thử. Sáng đèn. Tại là audio chưa nhận ha. Rồi bây giờ mình sẽ lên trang chủ mình tải. Mình đã download xong và mình chép sang cái USB của mình. Sẽ chép cái file đó ra để mình cài đặt. Mình thấy thiết bị giờ đang nhận rồi đó cả nhà. Ok ok, có tiếng rồi, có tiếng rồi. Âm thanh đã có nghe cả nhà, thiết bị âm thanh đã nhận hết. Reverb retest audio. Sẽ mở bài nhạc nghe thử. Đây đã có âm thanh đây. Ok nha cả nhà.
Vậy là em laptop Asus ZenBook 14 này không có âm thanh mình đã khắc phục xong nha cả nhà. Rồi chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.